7 năm trước, HiSilicon buộc phải đưa phương án dự phòng lên thành giải pháp chính thức. Kirin 9000 trở thành một con chip dùng một chiếc là mất một chiếc bởi không thể tiếp tục sản xuất. 7 năm sau, Huawei đã đưa Kirin 2026, con chip có hiệu năng tương đương tiến trình 5 nanomet của TSMC, lên dòng Mate 90, dự kiến chính thức ra mắt vào cuối tháng 9, không có EUV, cũng không còn TSMC, Huawei đã làm điều đó bằng cách nào? Hôm nay, chúng ta sẽ hiểu lịch sử thăng trầm của công nghệ Trung Quốc. Trước hết, hãy bắt đầu từ thành phần cơ bản nhất của chip, transistor, một bóng bán dẫn chủ yếu gồm 3 bộ phận: cực nguồn, cực máng và cực cổng. Nguyên lý hoạt động của transistor rất giống với một đường ống nước. Cực nguồn là đầu nước vào, cực máng là đầu nước ra, cực cổng chính là chiếc van đóng mở. Khi cấp một điện áp vào cực cổng, chiếc van sẽ mở, tạo thành một kênh dẫn để electron di chuyển từ cực nguồn sang cực máng. Đóng, mở có điện, không điện, có điện, không điện, chính chuỗi trạng thái 0 và 1 này tạo thành hệ nhị phân, nền tảng cho toàn bộ hoạt động của chip. Vậy cái gọi là 5 nanomet, 3 nanomet hay 2 nanomet thực chất là gì? Đó là kích thước của kênh dẫn nằm bên dưới cực cổng. Kênh dẫn càng nhỏ thì mật độ transistor càng cao, chip càng tiêu thụ ít điện năng hơn và hiệu năng cũng càng mạnh hơn. Trong nhiều thập kỷ qua, cách hiệu quả nhất để làm một con chip mạnh hơn chính là thu nhỏ transistor, nhồi được nhiều bóng bán dẫn hơn trên cùng một diện tích silicon. Vì vậy, ngành bán dẫn đã đi theo một lộ trình rất rõ ràng: 28 nanomet, 14 nanomet, 7 nanomet và 5 nanomet. Thế nhưng khi bước xuống 5 nanomet và nhỏ hơn, kích thước cực cổng ngày càng thu hẹp, hiện tượng rò rỉ điện cũng trở nên nghiêm trọng hơn. Khi transistor dần tiến gần đến kích thước chỉ vài nguyên tử, electron bắt đầu xuyên qua những vùng mà về lý thuyết chúng không thể đi qua, đó chính là hiệu ứng đường hầm lượng tử. Trước đây, các công ty thiết kế chip sẽ hoàn thành bản thiết kế, còn các xưởng đúc chỉ việc sản xuất theo yêu cầu. Ngày nay thì ngược lại, chính các xưởng đúc là bên quyết định lộ trình công nghệ, còn toàn bộ ngành công nghiệp phải tìm cách thích nghi với lộ trình đó. Lấy TSMC làm ví dụ, họ chọn đi theo hướng nào, toàn bộ chuỗi cung ứng cũng phải điều chỉnh theo hướng đó. Ở nút 3 nanomet, TSMC và Samsung đã lựa chọn hai con đường công nghệ hoàn toàn khác nhau. TSMC quyết định tiếp tục khai thác đến giới hạn vật lý của kiến trúc FinFET, đồng thời giới thiệu công nghệ FinFlex và cả công nghệ đóng gói tiên tiến CoWoS. Muốn tận dụng hai công nghệ này, các hãng thiết kế chip buộc phải thiết kế sản phẩm theo hệ sinh thái của TSMC, hầu như không còn lựa chọn nào khác. Có thể nói, trong ngành sản xuất chip tiên tiến, gần như chỉ còn TSMC là người dẫn đường. Máy quang khác cũng vậy, nếu không có cái gật đầu của TSMC, ASML, rất khó xác định hướng phát triển cho thế hệ máy quang khác tiếp theo. Ai cũng biết định luật Moore đang ngày càng khó duy trì, thế nhưng những ông lớn như TSMC hay Intel vẫn tiếp tục thúc đẩy giới hạn công nghệ. Các nhà sản xuất thiết bị và các công ty thiết kế chip cũng chỉ còn cách đi theo, nhưng tất cả những lựa chọn đó lại đều đã bị tước khỏi tay Huawei. Ngày 17 tháng 5 năm 2019, Huawei chính thức bị đưa vào danh sách thực thể. TSMC không còn được phép gia công chip cho Huawei, các công nghệ và thiết bị cốt lõi đều bị chặn. Huawei chỉ còn một lựa chọn, tự mở ra con đường của riêng mình. Vì thế, Huawei không còn cố chấp với câu hỏi liệu transistor có thể tiếp tục thu nhỏ nữa hay không. Thay vào đó, họ bắt đầu đặt ra một câu hỏi hoàn toàn khác. Trong cùng một phép tính, liệu có thể lãng phí ít thời gian hơn không? Đó chính là Tau trong định luật Tau. Nếu định luật Moore muốn viết tiếp câu chuyện về kích thước, thì định luật Tau muốn mở ra một cuốn sổ mới về thời gian. Hay lấy một ngôi nhà để minh họa, hãy tưởng tượng con chip là một căn hộ rộng lớn, còn bạn là một tín hiệu điện. Khi muốn đi từ nhà mình sang nhà của người bạn, thu nhỏ hình học sẽ cố gắng rút ngắn khoảng cách giữa hai căn hộ. Trong khi đó, gấp logic lại chọn một cách hoàn toàn khác, nó sẽ xếp chồng theo chiều dọc, những khu vực chức năng nằm trên đường truyền quan trọng nhất. Vẫn với ví dụ trên, theo định luật Tau của Huawei, hai căn hộ sẽ được biến thành một ngôi nhà nhiều tầng. Sau đó, giữa hai căn phòng mà bạn thường xuyên di chuyển nhất, sẽ được lắp thêm một chiếc thang máy. Như vậy, bạn có thể đi thẳng đến đích, quãng đường ngắn hơn, hiệu suất cũng thay đổi theo. Mặc dù định luật Tau không phải do Huawei là bên đầu tiên đề xuất, nhưng Huawei là một trong những hãng đầu tiên đưa ý tưởng này vào sản phẩm thương mại quy mô lớn. Theo các thông tin được công bố, Kirin 2026 trên Mate 90 sẽ đạt mật độ transistor khoảng 238 triệu bóng bán dẫn trên mỗi mm vuông. Nếu quy đổi theo cách tính phổ biến của ngành bán dẫn, con số này tương đương khoảng 175 triệu transistor trên mm vuông, nhỉnh hơn mức của tiến trình 5 nanomet của TSMC. Quan trọng hơn, Huawei không chỉ tối ưu một con chip, họ đồng thời tối ưu linh kiện, mạch điện, chip, công nghệ đóng gói và toàn bộ hệ thống, kiểu tối ưu theo chiều dọc, từ chip đến hệ thống như vậy. Hiện nay chỉ có rất ít công ty đủ năng lực thực hiện, trong đó nổi bật là Apple. Tuy nhiên, định luật Tau không có nghĩa Huawei đã chiến thắng, nó chỉ cho thấy Huawei không chấp nhận để người khác dùng tiêu chuẩn của họ để tuyên bố Huawei thất bại. Trong vài năm qua, câu chuyện ấn tượng nhất của Huawei là sự trở lại của Mate 60 Pro cùng dòng chip Kirin bị cắt nguồn chip, kế hoạch dự phòng trở thành lực lượng chủ lực, bị cắt hệ điều hành, Huawei xây dựng Harmony OS, chuỗi cung ứng bị bóp nghẹt, Huawei từng bước đưa các nhà cung cấp nội địa lên thay thế. Đó là một câu chuyện về sự sinh tồn. Định luật Tau đã tiến thêm một bước,
Nó bắt đầu kể một câu chuyện về sự phản công khi tiến trình sản xuất tiên tiến vẫn tiếp tục bị phong tỏa. Huawei muốn dùng cách của riêng mình để định nghĩa lại một con chip mạnh lên bằng cách nào. Logic folding là một phương pháp luận mới trong thiết kế mạch số và thiết kế hệ thống, mang tính tổng quát và có khả năng ứng dụng rộng rãi. Có thể, nó sẽ không ngay lập tức viết lại lịch sử ngành bán dẫn, nhưng nó sẽ buộc cả ngành phải đối mặt với một câu hỏi khó hơn. Nếu một ngày nào đó, Nanomet không còn là đáp án duy nhất, thì ai sẽ là người đầu tiên tìm ra lời giải mới? Một lời giải có thể sản xuất hàng loạt, có thể kiểm chứng và có thể nhân rộng. 3 năm tới, câu trả lời sẽ không nằm ở những khẩu hiệu, nó sẽ được quyết định bằng kết quả thực tế. Video hôm nay đến đây là hết. Làm ra những nội dung như thế này thật sự không dễ, nên nếu thấy hữu ích, hãy like và đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình nhé. Sự ủng hộ của bạn chính là nguồn nhiên liệu để mình đi tiếp trên hành trình chia sẻ tri thức. Nếu thấy nội dung xứng đáng, bạn cũng có thể mời mình một ly cà phê qua mã QR trên màn hình. Mình rất trân trọng từng sự đóng góp. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục khám phá những công nghệ định hình tương lai.